Hôm nay mình sẽ nói một chút về người Bru Vân Kiều. Thì người Bru Vân Kiều sinh sống chủ yếu ở Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế. Cũng như một số cái dân tộc ở dãy Trường Sơn Tây Nguyên thì cũng có những cái văn hóa nó tương đồng nhau, nhưng mà vẫn có những cái nó khác nhau. Thì người Bru Vân Kiều thì sinh sống chủ yếu bằng nghề trồng lúa rẫy và lúa nước. Thì họ vẫn có những cái nghề thủ công như là dệt vải. Đây là một cái tấm vải. Thực ra đây là một cái váy của phụ nữ Bru Vân Kiều, người ta dệt bằng tay hoàn toàn. Ngoài ra người ta còn có thêm nghề đan lát, may tre. Đấy. Mà cái người Bru Vân Kiều thì họ đan may tre cũng rất là giỏi, rất là đặc sắc. Mình sẽ giới thiệu với mọi người trong những cái video khác. Rồi đây là một cái tấm vải của người Bru ha, đây một tấm khác nữa. Ở đây một cái váy đặc trưng của người Bru Vân Kiều. Người Bru Vân Kiều thì có thêm một cái lễ hội rất là độc đáo mình vừa tham dự, gọi là lễ hội đập trống. Lễ hội đập trống thuộc của nhóm Ma Con. Cái lễ hội này là người ta làm một cái trống bằng da sơn dương khá là lớn. Đường kính nó rơi vào khoảng 50 đến 60 cm. Và người ta treo nó trên một cái cột bằng tre. Sau đó trong suốt cái lễ hội thì mọi người sẽ tụ tập lại đó. Người ta uống rượu, nhảy múa, rồi người ta sẽ tham gia vào đập cái trống. Dùng những cái cây mây người ta đập vào trống. Cây mây anh? Cây mây là một cái loại cây nó dẻo, mềm, nhưng mà nó cũng rất là chắc chắn. Người ta đập vào trống. Và cái việc đập đó nó sẽ diễn ra liên tục từ đầu buổi lễ cho đến khi nào cái trống nó vỡ ra thì cái lễ hội đó mới gọi là thành công tốt đẹp. Thì đó là một cái lễ hội lớn nhất của người Ma Con, tức là người Bru Vân Kiều. Cái lễ hội đó diễn ra vào ngày 16 âm lịch tháng Giêng hàng năm. Và trong cái lễ hội đó gần như là cả làng, thậm chí những cái làng lân cận người ta cũng sẽ đến tham dự. Và cái lễ hội rất là đông vui. Mọi người sẽ ăn mặc trang phục rất là sặc sỡ và rất là đẹp. Gần như là như những cái váy này. Đây, những cái váy như thế này, thậm chí là còn những cái váy nó còn sặc sỡ hơn nữa. Tùy theo những gia đình mà người ta dệt được cái gì thì người ta mặc rất là đẹp để mà người ta tham dự. Thì đó là một cái gọi là một cái lễ hội lớn nhất của người Ma Con ở Quảng Bình. Thật ra cái lễ đập trống thì nó cũng có từ ngày xưa. Thì trong cái lễ họ quan niệm là cái trống khi vỡ ra thì tức là vàng tức là trời á, là đã chứng nhận cho họ là năm đó sẽ được mùa. Thì thậm chí có một số cái người ở bên Lào người ta vẫn qua tham dự cái lễ hội đó. Lễ hội đó rất là đông vui. Đàn ông thì uống rượu với nhau, phụ nữ thì mua này mua kia, nó rất là thú vị. Thường cái lễ hội đó diễn ra trong ngày bắt đầu từ chiều tối ngày 16 âm lịch và nó diễn ra qua ngày hôm sau. Tức là người ta sẽ ăn chơi nhảy múa xong. Và nó có một cái điều thú vị nữa trong cái lễ hội là khi mà trống mà đã đập vỡ rồi á, thì có thể là những cái người mà họ đã quen nhau, yêu nhau từ trước nhưng mà không đến được với nhau thì họ có thể tự do hẹn hò và qua đêm với nhau mà không ai nói gì cả. Thông thường cái việc đó là bị cấm rất là nghiêm ngặt. Nhưng mà trong cái lễ hội đó thì người ta được tự do. Vì họ nói cái ngày đó là ngày của trời và ai cũng có thể được tự do yêu đương. Và chỉ duy nhất một ngày đó trong năm thôi. Chỉ có một ngày duy nhất trong năm thôi. Thực ra ngoại tình bị cấm trong tất cả các dân tộc, không phải riêng gì dân tộc Bru Vân Kiều. Thì cái việc ngoại tình thì nó bị xử phạt cực kỳ nặng. Và đó là cái việc là cấm, bởi vì người ta quan niệm là cái việc đó sẽ mang lại cái điều xui rủi cho cả làng chứ không phải cho cái gia đình đó. Thành ra là những người mà bị đi ngoại tình sẽ bị phạt rất nặng. Thì ngày xưa có thể là phạt trâu, phạt bò, thậm chí là phạt rất nhiều trâu bò. Thì một số nơi thì người ta còn phạt bị ném đá cho đến chết, nó rất là nặng. Cái việc ngoại tình nó cũng hiếm rồi, thật ra nó cũng không có phổ biến. Nhưng mà đối với cái người Bru Vân Kiều thì có một cái ngày duy nhất trong năm, đó là ngày 16 âm lịch là sẽ được tự do hẹn hò yêu đương, ví dụ như vậy. Thực ra một số cái dân tộc khác như người Mông nó vẫn có như chợ tình ở Khâu Vai hoặc là Sapa, nhưng mà nó cũng mai một lần. Mình chỉ được biết là những cái phong tục đó vẫn còn giữ gần như là một số nơi vùng sâu.
Thanh Hóa, Quảng Trị đi trở vào á, thì hầu như là dùng sợi chỉ công nghiệp, chứ không được như người ở phía Tây Bắc. Bởi vì sau này những cái cây bông cây đồ á, nó ưu tiên họ không trồng nữa, bởi vì họ ưu tiên đất cho cây công nghiệp. Ví dụ như người ta trồng keo, trồng những cái cây keo, cây sắn để mà kinh tế thì nó tốt hơn. Còn quần áo này kia thì có thể họ vẫn mua chỉ về họ dệt được và nó đỡ tốn công hơn. Thành ra họ cũng sử dụng theo cái phương án đó. Ở phía Tây Bắc hoặc là một số vùng núi phía Bắc á, thì cái đất nó rất là cằn cỗi và chủ yếu là đá. Và cái đá thì gần như trồng cây công nghiệp không được. Thành ra họ vẫn còn duy trì trồng bông để mà dệt vải. Đó. Còn đất ở phía từ số nơi như Quảng Trị đi vào thì đất rất là tốt và người ta ưu tiên cái đất đó để trồng cây công nghiệp. Bởi vậy mà phía Trường Sơn Tây Nguyên gần như là nó không còn cái sợi bông. Vẫn một số nơi họ trồng nhưng mà rất là hiếm. Đó. Đây là những cái hoa văn sợi truyền thống của người Bru Vân Kiều. Rồi, hôm nay mình nói vậy ha.